Vào mùa xuân năm 2026, cuộc tranh giành quyền lực giữa Vương Nhật Bắc và Nhạc Hoa đã trở thành một câu chuyện sử thi về săn đuổi và phản công vốn. Vào tháng 3 năm 2026, chỉ còn 6 tháng nữa là hợp đồng hết hạn vào tháng 10. Giá cổ phiếu của Nhạc Hoa đã biến động dữ dội. Một bà CEO Đỗ Hoa đã tuyệt vọng tìm cách cứu vãn tình hình bằng một bức ảnh gia đình tại sự kiện đêm hội Weibo. Và mặt khác, Vương Nhật Bắc cũng đã âm thầm xây dựng đế chế kinh doanh độc lập của riêng mình. Đây không còn là vấn đề về gia hạn hợp đồng đơn thuần, mà là sự tính toán cuối cùng về một người gánh vác toàn bộ công ty niêm yết. Công ty Nhạc Hoa rất giỏi trong việc tạo dựng ảo tưởng về một gia đình. Đỗ Hoa đã nhiều lần nhấn mạnh trước công chúng rằng bà nuôi dưỡng Vương Nhật Bắc như con trai ruột, cố gắng sử dụng tình cảm để che đậy hành vi bóc lột thương mại trắng trợn. Tại sự kiện đêm hội Weibo vào đầu năm 2026, bức ảnh nhóm gây nhiều tranh cãi. Được giới chuyên môn cho là nỗ lực cuối cùng của Đỗ Hoa nhằm ổn định giá cổ phiếu trước khi nó lao dốc. Tuy nhiên, điểm khởi đầu của mối quan hệ gia đình này thực chất là khoản đầu tư vào đúng thời điểm. Nhìn lại vào năm 2021, Vương Nhật Bắc khi đó 13 tuổi, được các tuyển chặt viên của Nhạc Hoa đã phát hiện trong một cuộc thi nhảy đường phố ở Lạc Dương, Hà Nam. Lúc đó cậu ấy chỉ là một cậu bé bình thường yêu thích nhảy múa. Nhạc Hoa đã gửi cậu ấy đến Hàn Quốc để trải qua quá trình đào tạo khắc nghiệt. 4 năm này là giai đoạn tích lũy vốn ban đầu của Nhạc Hoa dành cho Vương Nhật Bắc. Vào năm 2014, anh ấy 17 tuổi ra mắt với tư cách là vũ công chính của nhóm. Giành được giải thưởng biên đạo quốc tế với một tiết mục và cho thấy tài năng ban đầu. Nhưng điều thực sự biến Vương Nhật Bắc từ một thần tượng trở thành một siêu sao hàng đầu, đó chính là cân bằng nguồn lực của Nhạc Hoa vào thời điểm quan trọng. Vào năm 2016, công ty của Nhạc Hoa đã bất chấp dư luận và đưa anh ấy vào đội ngũ dẫn chương trình của Thiên Thiên Hướng Thượng. Chàng trai từng bị trêu chọc là nhân vật phụ vì tính cách hướng nội, đã trau dồi khả năng trình diễn trên sân khấu với sự hướng dẫn của Uông Hàm và Đại Trường Vĩ, hoàn thành bước tích lũy ban đầu về độ nổi tiếng trên toàn quốc. Vào năm 2019, Nhạc Hoa đã giúp anh ấy trở thành vai chính trong bộ phim Trần Tình Lận. Bộ phim này không chỉ giúp cho số lượng người hâm mộ của Vương Nhật Bắc tăng lên 16 triệu người chỉ sau một đêm, mà còn thành công trong việc biến anh ấy từ thần tượng trở thành một diễn viên, đưa anh ấy vào hàng ngũ những ngôi sao hàng đầu. Có thể nói rằng nếu không có sự phân bổ nguồn lực sớm của Nhạc Hoa, sẽ không có Vương Nhật Bắc như ngày hôm nay. Nhưng vấn đề là ngay cả sau khi Vương Nhật Bắc đã lớn mạnh, Nhạc Hoa vẫn luôn cố gắng lợi dụng vỏ bọc gia đình để giữ chặt anh ấy ở vị trí nhân viên cấp cao. Vào năm 2024, tổng doanh thu của Nhạc Hoa đã đạt tới 765 triệu nhân dân tệ. Trong số đó, Vương Nhật Bắc đã đóng góp 459 triệu nhân dân tệ, chiếm hơn 60%. Điều này có nghĩa là Nhạc Hoa về cơ bản là công ty vô hạn của Vương Nhật Bắc. Anh ấy làm công việc của ông chủ và gánh vác huyết mạch của công ty, nhưng lại không sở hữu dù chỉ 0,01% cổ phần, thậm chí còn bị tước đoạt quyền nhận cổ tức. Trong mắt giới tư bản, anh ấy không phải là người nhà, mà là một nhân viên cấp cao cần phải vắt kiệt từng đồng giá trị. Trong khi Vương Nhật Bắc bắt đầu nhận ra là người duy nhất có thể khiến cho Nhạc Hoa đứng vững, cái gọi là câu chuyện gia đình sẽ sụp đổ ngay lập tức. Hơn 600 ngày biến mất là một đòn giáng mạnh vào luật thần tượng. Điều đáng sợ nhất đối với những người ngoài không phải là giá trị thương mại của Vương Nhật Bắc đi xuống, mà là sự điềm tĩnh của anh ấy. Tính đến tháng 3 năm 2026, Vương Nhật Bắc đã không đóng phim trong hơn 600 ngày. Kể từ khi bộ phim Đội chống bạo loạn giữ gìn hòa bình ra mắt vào tháng 5 năm 2024 và hoàn thành bộ phim Người đổi gió vào năm 2024, anh ấy đã hoàn toàn ngừng đóng các tác phẩm điện ảnh và truyền hình. Trong ngành giải trí Trung Quốc, nơi mà nếu như bạn không làm việc 3 ngày, bạn sẽ biến mất khỏi tầm mắt của công chúng. Anh ấy bị người ngoài chế giễu và bị dự đoán sẽ sớm biến mất, nhưng anh ấy chẳng hề bận tâm. Vương Nhật Bắc đã từ chối 12 chương trình giải trí hàng đầu và 5 bộ phim truyền hình thần tượng, thay vào đó tham gia vào chương trình truyền hình thực tế Phiêu lưu ngoài trời khám phá vùng đất mới. Anh ấy đã vượt qua giới hạn của bản thân trên những vách đá, lặn xuống biển sâu và lao vút trên đường đua. Đằng sau cách tiếp cận phi truyền thống này là cốt lõi mạnh mẽ. Anh ấy không còn cần đến duy trì sự nổi tiếng của mình thông qua danh vọng, mà đang định hình lại sự khan hiếm của mình thông qua sự biến mất. Sự biến mất này không phải là rút lui khỏi vòng tròn, mà là cuộc tấn công giảm chiều không gian. Trở lại vào năm 2024, trong khi dư luận vẫn còn bàn tán liệu anh ấy có gia hạn hợp đồng hay không, Vương Nhật Bắc đã lặng lẽ hoàn thành chu kỳ kinh doanh của riêng mình. Anh ấy thành lập một studio tư nhân và nắm giữ cổ phần chi phối trong 3 công ty truyền thông văn hóa, với các lĩnh vực kinh doanh bao gồm như phim ảnh, truyền hình, du lịch văn hóa và sản phẩm làm đẹp. Bằng cách hợp tác với các tập đoàn quốc tế khổng lồ của CIA, và họ có thể cạnh tranh trực tiếp với các nguồn lực hàng đầu của Hollywood và không còn phụ thuộc vào các mối quan hệ trong nước của Nhạc Hoa. Bộ phim tài liệu khám phá vùng đất mới đã hoàn toàn loại bỏ Nhạc Hoa khỏi phần lời cảm ơn. Đây như một tuyên ngôn độc lập thầm lặng báo trước số phận của công ty. Điều thú vị hơn nữa là trong nỗ lực giữ chân Vương Nhật Bắc này, Nhạc Hoa thậm chí còn chia tay hòa giải bằng ưu đãi cổ phần vào tháng 3 năm 2026. Công ty Nhạc Hoa đang nỗ lực hết sức để giữ chân Vương Nhật Bắc và họ đã đề nghị chia sẻ 1,51% cổ phần. Người hâm mộ đã cho biết họ tôn trọng mọi quyết định của Vương Nhật Bắc. Tuy nhiên, trớ trêu thay, sự hào phóng muộn màng này dường như vừa hời hợt vừa vô dụng, khi Vương Nhật Bắc giờ đây đã có khả năng tự tạo ra doanh thu cho riêng mình. Và hiện tại anh ấy đang nắm giữ 36 hợp đồng quảng cáo hàng đầu, được hậu thuẫn bởi tập đoàn đầu tư quốc tế CIA, và đang trên con đường đa diện hướng tới trở thành tay đua xe diễn viên và doanh nhân. Ngay cả sau khi giảm đáng kể thời lượng xuất hiện và gần như rút lui khỏi ngành giải trí, anh ấy vẫn là người thống trị các chủ đề thịnh hành mỗi khi xuất hiện. Tại các buổi dạ tiệc thời trang, anh ấy vẫn luôn ngồi ở vị trí trung tâm. Bất cứ khi nào anh ấy xuất hiện đều trở thành tâm điểm chú ý của toàn bộ mạng. Đối với sự thoải mái dễ chịu này, như không làm gì cả, nhưng không thể ai có thể tước đoạt được vị trí hàng đầu của anh ấy.
Đây chính là sự chế giễu lớn nhất đối với các quy tắc chi phối lưu lượng truy cập Internet của ngành giải trí Trung Quốc. Trò chơi này chưa bao giờ công bằng ngay từ đầu và Nhạc Hoa vẫn đang cố gắng độc chiếm siêu IP của kỷ nguyên mới bằng những hợp đồng quản lý lỗi thời. Trong khi Vương Như Bác đã ở vị thế cao hơn và giám sát mớ hỗn độn này. Và tóm lại, hơn 600 ngày biến mất không phải là sự thoái lui mà là kỷ nguyên mới của Vương Như Bác chỉ mới bắt đầu.